Chào buổi sáng và đó các bạn, thì hiện tại Quang Thịnh đang ở đâu nào? Phía sau lưng Quang Thịnh rất là nhiều hoa các bạn có thấy ha. Đây là hoa gì? Đây chính là vườn hoa tulip ở thành phố Đài Trung ha. Và hiện tại thì hoa tulip bắt đầu đã nở những cái bông rất là đẹp ha. Và ở thành phố Đài Trung cực kỳ lạnh các bạn ha. Các bạn thấy phía sau lưng Quang Thịnh. Và đến đây ha, vườn hoa rất là rộng lớn ở phía bên sau. Wow, khi các bạn đến với vườn hoa màu gì cũng có, xanh, đỏ, tím như vậy ha. Phía đầu lên ha là một rừng màu đỏ ha. Phía xa xa ha, một rừng màu vàng luôn. Đến đây thì đúng là lạc vào rừng hoa tại Đài Trung ha. Các bạn có thể thấy, wow, rất nhiều hoa. Ngoài ra còn có một đầm sen bên đây ha. Mình có thể là thả cá, coi cá ăn bên đây ha, cho cá. Wow, phía quan sau Quang Thịnh ha, các bạn sẽ thấy rất là nhiều những cái nhân công họ đang làm gì, họ đang trồng những cái hoa tulip cho dịp Tết này ha. Vườn hoa tulip rất là nhiều màu, các bạn có thấy là hoa tulip màu đỏ thì rất là bình thường không, nhưng mà ở đây một trong những màu rất đặc sắc đó chính là màu tím. Màu tím của hoa tulip cực kỳ đẹp ha. Ngoài ra bên đây trước nữa các bạn có thể thấy màu hồng phấn ha, màu hồng phấn cực kỳ đẹp. Ở đây một trong những cái màu rất là lạ của hoa tulip ha, các bạn phải đến đây và để tham khảo đây này ha. Sương buông hòa vào ánh nắng, gió lạnh mây trắng bay. Nhìn quanh tôi một chùm núi cao, hòa vào mây trời bát ngát. Đường tôi đi một ngàn sắc hoa, con suối reo gọi mời. Người phương xa hay cùng đến nơi, Tây Bắc khi xuân về. Lộc non gương mình đón nắng, đón mùa xuân ghé qua. Ruộng bậc thang từ xa xa, rừng đào hoa ban thơm ngát. Ở nơi đây họ đón xuân đơn giản nhưng yên bình, ai cũng sẽ đến một lần đến nơi Tây Bắc khi xuân về. Xuân về trên rừng núi, nâng chén ta chúc mừng, cầu một năm bình an trên rừng núi, mong suốt năm được mùa để làng ta được ăn no hạnh phúc suốt đời. Sương buông hòa vào ánh nắng, gió lạnh mây trắng bay. Nhìn quanh tôi một chùm núi cao, hòa vào mây trời bát ngát. Đường tôi đi một ngàn sắc hoa, con suối reo gọi mời. Người phương xa hay cùng đến nơi, Tây Bắc khi xuân về. Lộc non gương mình đón nắng, đón mùa xuân ghé qua. Ruộng bậc thang từ xa xa, rừng đào hoa ban thơm ngát. Ở nơi đây họ đón xuân đơn giản nhưng yên bình, ai cũng sẽ nên một lần đến nơi Tây Bắc khi xuân về. Xuân về trên rừng núi, nâng chén ta chúc mừng, cầu một năm bình an cho bạn là. Xuân về trên rừng núi,